Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Chắc các bạn hiện giờ cũng giống với Emin đang theo dõi và cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam thi đấu tại AFF Cup 2020. Và trong đội hình thi đấu, chắc chắn không thể thiếu những cái tên như Quang Hải, Công Phượng hay Duy Mạnh. Và hẳn các bạn cũng đã từng nghe câu, phía sau sự thành công của người đàn ông luôn có bóng hình của người phụ nữ. Và tất nhiên các cầu thủ của chúng ta cũng thế, không chỉ tài năng kiếm cả đống tiền từ sân cỏ. Những cầu thủ Việt Nam cũng luôn chọn cho mình những người vợ, người yêu là những thiên kim tiểu thư thuộc hàng trăm anh thế Việt. Bạn có thắc mắc những nàng watch nào xinh đẹp không? Và gia thế khủng nhất hiện nay? Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá qua video 7 người yêu là tiểu thư gia thế khủng của cầu thủ Việt Nam nhé. 7. Khánh Linh, vợ Bùi Tiến Dũng. Đầu tiên trong danh sách này ở vị trí số 7 là Nguyễn Khánh Linh, vợ trung vệ Bùi Tiến Dũng. Cô nàng vốn là con gái của một đại gia khét tiếng Bắc Ninh, kinh doanh chuỗi khách sạn và quán karaoke mang tên Phúc Anh, là một rich kid từ trong trứng nước. Từ bé, Khánh Linh đã không còn phải lo lắng đến chuyện tiền nong và được ví như nàng công chúa, được bố mẹ cưng chiều hết mực. Dẫu vậy, với truyền thống kinh doanh vẻ vang của gia đình, Khánh Linh đã được dạy đức tính tự lập ngay từ sớm. Chính vì thế, dù sinh trưởng trong nhung gấm, nhưng Khánh Linh vẫn được nhận xét là thành tích học tập tốt, có bản lĩnh và hiện nay cô đang làm quản lý cho chuỗi khách sạn, quán karaoke của gia đình. Dạo trang cá nhân của vợ Tiến Dũng, dân tình không khỏi lác mắt trước những chuyến du lịch xa xỉ như cơm bữa hay những món đồ hàng hiệu chất đầy nhà. Tủ đồ của Khánh Linh có thể khiến nhiều người nghẹt thở và ghen tị khi trải dài với các thương hiệu xa xỉ từ Chanel, Gucci, YSL, Moschino, Louis Vuitton. 6. Viên Minh, vợ Công Phượng. Công Phượng chắc là cái tên kín tiếng nhất trong chuyện tình cảm với vợ, vì phải đến khi đám cưới, dân mạng mới té người trước thông tin. Khi ấy người ta mới biết được vợ Công Phượng là Tô Ngọc Viên Minh, bố của Viên Minh là ông Tô Duy Lâm, hiện đang là giám đốc ngân hàng nhà nước chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh. Viên Minh từng có khoảng thời gian du học ở Bỉ, sau đó học tiếp ở Đại học RMIT và có tấm bằng thạc sĩ loại xuất sắc ngành quản trị kinh doanh. Không màu mè, khoe mẽ, Tô Ngọc Viên Minh khiến chàng trai số 10 xứ nghệ đổ gục trước mình bởi sự chân thành. Suốt 2 năm quen biết và 4 năm yêu nhau, dù tiền đạo tuyển Việt Nam trải qua nhiều sóng gió và phải sang nước ngoài thi đấu liên tục, cô nàng Viên Minh vẫn luôn là điểm tựa để anh vượt qua khó khăn và có một cái kết viên mãn. Dù là một rich kid thứ thiệt, nhưng Viên Minh lại có lối sống vô cùng kín đáo, giản dị. Sau khi kết hôn, cô chính là người trực tiếp quản lý của Công Phượng. Hiện cô cũng giữ vai trò quản trị viên của fanpage, group chính thức và cả FC của Nguyễn Công Phượng. Thậm chí, cả hai còn chung tay sáng lập thương hiệu thời trang thể thao riêng, được ghép từ tên của cả hai. Hiện khối tài sản mà vợ chồng nhà Messi Việt Nam sở hữu trị giá đến hàng trăm tỷ đồng. 5. Nguyễn Quỳnh Anh, vợ Duy Mạnh. Ở vị trí số 5 là công chúa béo, vợ Duy Mạnh. Nguyễn Quỳnh Anh được biết đến là một tiểu thư cành vàng lá ngọc và chuẩn con nhà người ta. Bởi không chỉ xinh đẹp mà còn tài giỏi trong kinh doanh, đặc biệt là gia thế không phải dạng vừa của mình. Cô là con gái thứ hai của ông Nguyễn Giang Đông, cựu chủ tịch câu lạc bộ bóng đá Sài Gòn FC. Ông Giang Đông là đại gia kinh doanh ô tô, xe máy lâu năm ở Hà Nội. Hiện ông sở hữu trong tay hàng trăm tỷ và nhiều bất động sản khác, được xếp vào hàng giàu có ở thủ đô. Đám cưới của Duy Mạnh và Quỳnh Anh khiến thiên hạ lác mắt vì độ giàu có và chịu chi của cả hai bên gia đình. Không gian tiệc cưới được trang trí theo concept lâu đài cổ tích. Chiếc vòng cưới của Quỳnh Anh được làm từ 285 viên kim cương, có giá trị khoảng gần 1 tỷ đồng. Nhà không có gì ngoài điều kiện, nên Quỳnh Anh cũng là tín đồ mê hàng hiệu. Cô thường xuyên đi du lịch vòng quanh thế giới để mua những món đồ hiệu. Và cô nàng cũng mở một kênh YouTube riêng để đập hộp những thương hiệu xa xỉ mà mình sở hữu. Đồ chịu chi cho đồ hiệu của cô nàng còn khiến nhiều người ghen tị, khi một chiếc túi hiệu có giá hàng trăm triệu đồng lại được cô nàng dùng để đựng bỉm sữa cho con. 4. Vóc Đỗ, vợ Nguyễn Văn Dũng. Tiếp theo ở vị trí số 4 là cô nàng Vóc Đỗ, vợ hậu vệ Nguyễn Văn Dũng. Không nổi bần bật như Quỳnh Anh, Nhật Lê, Yến Xuân hay những cô bạn gái khác của hội cầu thủ, Vóc Đỗ được dân tình biết đến sau màn gây chiến với Văn Thanh để bên vực người yêu khi ấy. Sau đó cô nàng nhanh chóng được chú ý. Mặc dù chưa một lần công khai về gia thế của mình, nhưng nhiều người phỏng đoán rằng gia đình Vóc Đỗ cũng thuộc dạng các của anh của đẻ, nên mức tiêu tiền vặt của cô sương sương mà tới 1.500 đô. Mua quà tặng cho người thân bạn bè khi đi du lịch mà tốn tới 500 triệu đồng. Thử hỏi làm sao không giàu kia chứ? Không thua kém bất kỳ ai trong giới rich kid, Vóc Đỗ phụ trang cá nhân bằng những chuyến du lịch, hàng hiệu chất đống và những bức hình check-in sang chảnh.
mà thành tích học tập của cô mới là đáng gờm. Khi theo học hệ thạc sĩ quản lý kinh doanh quốc tế tại Đại học Middlesex, thuộc top các trường đại học hiện đại nhất Anh Quốc, và luôn đứng hàng top về chuyện điểm số. Vóc độ cũng được xếp vào hàng những cô nàng người yêu xinh đẹp của các cầu thủ, bởi cô có gương mặt xinh đẹp. Nét nào ra nét ấy, bên cạnh đó là số đo 3 vòng nóng bỏng, cùng với chiều cao lý tưởng 1m71. 3. Bạn gái Lâm Tây. Từng bị chê béo, có thân hình mập mạp, nhưng nhờ chăm chỉ tập thể hình, giờ đây Yến Xuân, bạn gái của Đặng Văn Lâm, đã trở thành một cô gái với body siêu chuẩn, đặc biệt là vòng một căng tròn, khiến các đống mây râu xao xuyến. Sở hữu body tràn đầy sức sống, bốc lửa với số đo 3 vòng căng đét. Chính vì thế mà mỗi lần cô nàng boss hình gợi cảm, là dân mạng lại khó thở và khó dời mắt. Khá kiến tiến về gia thế của mình, tuy nhiên chỉ với một đoạn clip than vãn với việc dọn dẹp nhà đón Tết, cư dân mạng lại soi ra một góc tư gia đẹp như biệt phủ của hot girl Yến Xuân. Cụ thể, trong đoạn clip, ngôi nhà của Yến Xuân ngập tràn hoa tươi, nhiều chậu mai cỡ lớn, sân nhà và góc cảnh bên ngoài rất đẹp. Nhưng phía xa còn có hàng căn nhà cổ đẹp như cung điện trong phim cung đấu. Chưa hết qua hình ảnh Instagram, cũng thấy cuộc sống khá giàu có của nữ hoàng phòng gym, khi liên tục check in những địa điểm sang chảnh, với nhà hàng, hồ bơi, bãi biển, những nơi khá lý thú để khoe body khiến nhiều người bỏng mắt. 2. Chu Thanh Huyền, bạn gái Quang Hải. Quang Hải là tay sát gái bậc nhất làng túc cầu Việt Nam. Những bóng hồng từng đi ngang đời anh không phú thì cũng quý, và tất nhiên là phải xinh rồi. Ở thời điểm hiện tại, boy đào hoa của tuyển Việt Nam được cho là đang hẹn hò với Chu Thanh Huyền, một cô nàng hơn mình 3 tuổi. Quá trình yêu đương hẹn hò của cả hai thế nào thì dân tình chưa rõ, chỉ biết giống bao nàng quá trước đó của Quang Hải, Thanh Huyền sở hữu nhan sắc xinh đẹp, thậm chí được nhận xét vượt trội hơn hẳn mọi mặt. Không chỉ có gương mặt nét, Thanh Huyền còn gây ấn tượng với vóc dáng nuột nà, nóng bỏng khiến bao anh chàng chết mê. Bạn gái Quang Hải được cho là một chuyên gia đạo lý, bởi trên Instagram, gái xinh không chỉ thường xuyên chia sẻ nhiều hình ảnh khoe vóc dáng nuột nà, nóng bỏng. Điều đáng chú ý, mỗi hình ảnh Thanh Huyền đều đến kèm những quan điểm, triết lý về cuộc sống sâu sắc. Ngoài ảnh check-in xinh đẹp, sang chảnh, bạn gái Quang Hải cũng thường cập nhật hình ảnh đi từ thiện, giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn. 1. Nguyễn Huyền My, vợ Văn Quyết. Cuối cùng ở vị trí số 1 trong danh sách này là Nguyễn Huyền My, vợ của Văn Quyết. Có lẽ Duy Mạnh và Văn Quyết thuộc trường hợp rất hiếm có trong làng bóng đá Việt Nam, không chỉ cùng thi đấu ở câu lạc bộ Hà Nội, cả hai còn là anh em cột treo. Văn Quyết lấy Huyền My, con gái cả của cựu chủ tịch câu lạc bộ Sài Gòn. Văn Quyết phải lòng Huyền My khi gặp mặt, cả hai sớm về chung nhà vào tháng 5 2015 trong sự bất ngờ của người hâm mộ và sớm chào đón thành viên mới. Ba xã Văn Quyết khéo chăm con, nhưng cũng giỏi giang trong việc kinh doanh. Hiện vợ chồng Văn Quyết có đế chế kinh doanh về thời trang ở Hà Nội và xếp vào hàng giàu có trong làng túc cầu Việt. Dù khá kiến tiến, nhưng vì sinh ra đã ở vạch đích nên Huyền My cũng là một tay săn hàng hiệu đình đám. Mỗi khi đi ra đường đều phải có túi hiệu xa xỉ, đồ hiệu đắt đỏ, có món lên đến hàng trăm triệu đồng. Điều này cho thấy khả năng chi tiền cho đồ hiệu của chị gái công chúa béo cũng chẳng kém cả bà xã Duy Mạnh là bao. Bạn thấy cô tiểu thư nào xinh đẹp và ấn tượng nhất? Và bạn thích nhất cặp đôi nào? Hãy chia sẻ cho mọi người biết nhé! Đừng quên để lại cho mình một đăng ký kênh nhé! Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau!